Chào tất cả các bạn đã đến với kênh Coding VLSE Việt Nam. Đây là series dạy thiết kế vi mạch với ngôn ngữ Verilog. Dành cho bạn nào chưa biết thì đây là series dạy Verilog căn bản cho người mới bắt đầu. Các bạn có thể xem lại cái phần trước của series này ở link bên dưới. Và đây là phần 17 của series này. Trong phần 17 này, chúng ta sẽ làm một bài tập thực hành để củng cố lý thuyết. Và đây là đề bài của ngày hôm nay. Đề bài thiết kế một file form với độ rộng data là 32 bit và có chiều sâu của file form là 256. Code sử dụng Behavior Model của Verilog. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích đề bài này một chút. Phân tích đề bài. Thứ nhất, khi chúng ta sử dụng một file form thì chúng ta cần phải sử dụng một bộ nhớ để lưu dữ liệu. Đồng thời, nếu là file form thì chúng ta cần hai pointer để theo dõi vị trí đọc và ghi dữ liệu. Ở đây, chúng ta đặt tên là write pointer và read pointer. Trạng thái của file form được biểu thị bởi các tín hiệu empty và full được sử dụng. Để hiểu rõ hơn file form là gì, các bạn có thể tra Google hoặc tham khảo đến link ở phía bên dưới. Bây giờ chúng ta sẽ đến với code Verilog của bài tập này. Thực hiện code Verilog, chúng ta khai báo một module có tên là file form dưới 32 nhân cho 256. Đầu vào của module này gồm có sum lock, sum reset, tín hiệu write enable, tín hiệu read enable, data 32 bit write data và đầu ra là read data 32 bit. Các tín hiệu chạy trạng thái của file form là empty và full cũng được output ra ngoài. Trước tiên chúng ta khai báo hai parameter, đó là depth và width. Như yêu cầu của đề bài, depth là 256 và width là 32. Chúng ta khai báo một ret để làm bộ nhớ của file form, đó là tín hiệu file form mem. Tiếp theo chúng ta khai báo các write pointer và read pointer. Sau khi đã khai báo các ret cần thiết cho việc thực hiện code Verilog, chúng ta bắt đầu thực hiện hai vòng onWay cho việc đọc và ghi dữ liệu. Khối onWay thứ nhất cho việc ghi dữ liệu. Chúng ta có thể thấy rằng điều kiện để tăng write pointer đó là có tín hiệu write enable và file form not full, tức file form vẫn còn có thể chứa được dữ liệu. Ở phần đọc dữ liệu, chúng ta cần phải truy xuất dữ liệu để trả dữ liệu cho đầu ra. Chúng ta có read data. Read data sẽ được gán bởi file form mem cùng với một địa chỉ là read pointer. Và read pointer tăng 1 mỗi khi có tín hiệu read enable và file form not empty. Chúng ta khai báo một dòng onWay thứ ba để cập nhật số phần tử trong file form. Số phần tử trong file form sẽ tăng 1 hay là giảm 1 tùy theo điều kiện của tổ hợp write enable và read enable. Để hiểu được những dòng code Verilog này, các bạn cần hiểu một chút về lý thuyết của file form. Như đã nói ở trên, các bạn có thể tìm hiểu trên Google. Cuối cùng chúng ta trả ra những status, đó là empty với count bằng 0 và full khi count bằng depth, tức là 256. Bây giờ chúng ta sẽ đến với việc thực hiện code testben. Thực hiện code testben, trước tiên chúng ta khai báo một module có tên là tb dưới file form 32 nhân cho 256. Trong module testben file form 32 nhân 256, chúng ta gọi file cần test, đó là file form 32 nhân 256 và một tên instance name tên là UUT, và chúng ta nối các pin đúng theo cú pháp của Verilog. Đồng thời chúng ta cũng thấy là trong code testben này khai báo hai block initial. Block initial thứ nhất, chúng ta dùng hàm forever ở trong initial và cứ delay 5 đơn vị sẽ đảo xung lốc một lần. Đây chính là thủ thuật để tạo xung lốc.
Block initial thứ hai chính là việc giả lập data đầu vào để test FIFO. Chúng ta có dòng initial thứ hai. Đầu tiên chúng ta tiến hành reset và cho các điều kiện write enable, read enable và data bằng 0. Sau khoảng thời gian delay 10 giây, chúng ta cho reset về 0 trở lại. Sau đó cứ 10 đơn vị, chúng ta tiến hành write FIFO với các data AA, BB, CC, DD 11223344 5566 7788. Tiếp theo đó, cứ một khoảng 10 đơn vị chúng ta lại đọc FIFO. Cuối cùng, chúng ta dùng hàm display để in kết quả FIFO empty, FIFO full ra màn hình và kết thúc mô phỏng bằng câu lệnh finish. Chú ý đây là một kiểu code testbench được recommend. Các bạn hoàn toàn có thể code với testbench với phong cách của riêng mình, đồng thời nâng số test case và giả lập những phép test phức tạp hơn. Chúng ta cũng có hai test write và test read. Test write dùng để write data vào FIFO và test read dùng để read data từ FIFO. Như vậy hôm nay chúng ta đã học và làm một bài tập về FIFO. Hy vọng các bạn có thể cung cấp thêm nhiều kiến thức qua bài tập này. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.